Hello, xin chào mừng các bạn lại đến với một video khác của Leo Bio. Và trong video này, chúng ta sẽ nói tất cả những gì bạn muốn biết về cái hệ võ học mới Bambuket Dust, dù ném và roi nha. Đầu tiên chúng ta hãy nói về võ học trước. Cách để mở khóa hai võ học này thì bạn chỉ cần bấm vào cái võ học, nó sẽ dẫn bạn đến cái nơi mà học trộm hay là võ công này ha. Chúng ta sẽ không cần tốn cái Dragon Key, tức là cái chìa khóa rồng á, để học hai cái võ công này. Và nó cũng khá là dễ, các bạn mất chừng 15-20 phút là xong mà. Chúng ta sẽ mở khóa cái dù trước, Everspring Umbrella. Chúng ta sẽ được đưa trở về Khai Phong South Imperial Garden. Chỗ này là chỗ chúng ta sẽ học cái võ học của dù ném. Ok, xong. Rồi, bây giờ là đến cái roi nào. Roi thì ở dưới Ghostlight Market à. Đệ tử Cửu Lưu Môn hỏi thăm. Rồi sau khi có võ học thì chúng ta nói về tâm pháp. 3 cái tâm pháp tím của dù ném các bạn đều có thể kiếm được từ giang hồ Legacy. Các bạn hoàn thành cái volume 1, 2, 3 ở Hà Tây là các bạn sẽ nhận được cả 3 cái tâm pháp tím này. Volume 1 sẽ cho bạn tâm pháp Song of Tang, đại đường ca. Volume 2 sẽ cho bạn tâm pháp là Twilight Sweep. Và volume 3 sẽ cho bạn tâm pháp là Light Anew. Cái này là Song of Tang của volume 1. Cái này là Twilight Sweep của volume 2. Cái này là Light Anew của volume 3. Rồi như vậy là các bạn chỉ cần hoàn thành 3 cái giang hồ Legacy ở Hà Tây là các bạn sẽ có đủ tâm pháp tím. Với tâm pháp vàng trấn phái thì bạn hoàn thành một cái nhiệm vụ campaign ở White Crown Fortress này, Bạch Đầu Thành ha. Thì các bạn vào đây, các bạn đánh con boss Gusin ở trong này thì các bạn sẽ mở khóa được cái tâm pháp cuối cùng của dù ném và roi. Để bước vào trong thành thì bạn cần 5 cái cờ hiệu và Leo sẽ để vị trí 5 cái cờ hiệu ở trên bản đồ để các bạn có thể lại nhặt nha. Bạn lại nhặt đủ 5 cái cờ đó thì lúc này bạn tiến vào trong thành, bạn sẽ không bị đá ra ngoài. Đây. Rồi. Đây. Rồi. Sau khi bạn đánh xong con boss Gusin thì bạn sẽ mở khóa được cái tâm pháp cuối cùng, Phantom Rally, là tâm pháp trấn phái của dù ném và roi. Ok, chúng ta nói về võ học rồi, chúng ta nói về tâm pháp rồi. Bây giờ bắt đầu chúng ta nói về các chỉ số cần thiết cho dù ném và roi nha các bạn. Đầu tiên á, thì chúng ta hãy cùng nghiên cứu hai cái vũ khí này. Với dù, chúng ta xem Martial Art Talent thì chúng ta sẽ thấy cái đầu tiên chúng ta cần là Min Physical Attack và Agility, tấn công ngoại công tối thiểu hoặc là nhanh nhẹn. Chúng ta cần Bambuket Penetration, Min Bambuket Attack. Với roi, chúng ta xem Martial Art Talent thì chúng ta cũng thấy Crit Ray nè, Agility nè, Crit Dam nè, Crit Ray nè, Bambuket nè, Min Bambuket nè, Bambuket Attack. Nếu chúng ta xem qua cái bộ võ học của song đao và roi thì chúng ta cũng có những chỉ số tương tự. Như vậy các bạn có thể thấy rằng là cùng một cái hệ võ công thì các cái võ công có thể sử dụng chung một cái bộ trang bị. Ví dụ như là Leo đang xài chung một bộ trang bị cho vô danh kiếm và cửu kiếm. Quạt dù công và quạt dù hiêu các bạn cũng đều có thể xài chung một bộ trang bị. Bộ trang bị về đại đao của các bạn, sau này đến tháng 4 các bạn cũng có thể dùng bộ trang bị này cho hoành đao. Như vậy ở đây chúng ta có thể thấy là toàn bộ trang bị của song đao các bạn có thể đổi qua để xài thử dù ném. Nếu bạn thích đổi cái hướng combat của mình từ đánh gần sang đánh xa ha, đổi từ song đao sang dù ném hiện tại là cách đổi đơn giản nhất, lời nhất, đỡ tốn nhất. Đó là những cái Martial Art Talent cơ bản. Bây giờ chúng ta nói đến cái Martial Art Talent trấn phái. Như các bạn cũng biết thì mỗi cái vũ khí chúng ta đều có cái Martial Art Talent trấn phái ở đây, tức là cái điểm này là cái điểm rất đặc thù của vũ khí, không có cái vũ khí nào khác có được hết. Như vậy thì với dù chúng ta sẽ có cái gì? Với dù chúng ta sẽ có là khi mà bạn ném dù, bạn có thể perfect catch, tức là bạn bắt hoàn hảo cái dù, thì lúc này bạn sẽ được có lợi. Cái lợi này là gì? Chút nữa chúng ta sẽ nói nha. Nhưng mà các bạn chỉ cần nhớ là khi ném dù, các bạn phải bắt nó một cách hoàn hảo. Với roi thì Martial Art Talent chủ chốt của roi đó là bạn sẽ có thể tăng cái combo của Piercing Dash lên và tối đa là 7 lần với 2 cái token of gratitude. Mấy cái này là cái gì chút nữa Leo sẽ giải thích nè. Nhưng mà cơ bản nhất của roi và dù các bạn có thể hiểu là bạn chỉ cần làm sao để quay roi thật nhiều và bắt dù hoàn hảo. Đơn giản chỉ có như vậy thôi. Rồi, perfect catch của dù là như thế nào? Bạn có thể bắt dù hoàn hảo khi mà bạn nhấn cái chữ Q một lần nữa lúc mà cái skill nó phát sáng lên. Leo lấy ví dụ nha, là bây giờ Leo sẽ ném dù ra đằng trước. Như các bạn có thể thấy là mỗi một lần mà cái skill của bạn nó sáng lên, bạn bấm chữ Q một lần nữa, đó gọi là perfect catch. Nếu như mà bạn nói rằng là trong chiến đấu tôi đâu có rảnh để mà tôi nhìn cái skill, như vậy thì hãy nghe cái tiếng. Ngay khi cái dù của bạn nó đánh trúng đối thủ, nó sẽ kêu một tiếng chẹp.
Ngay khi bạn nghe cái tiếng chẹp đó, bạn bấm Q một lần nữa, đó gọi là Perfect Catch. Đây các bạn có thể thấy là trong livestream, Leo có một pha mà Leo nhắm mắt để mà Leo Perfect Catch, các bạn có thể coi. Nghe tiếng chẹp bấm là được. Vô. Đó, ngon. Thấy không? Các bạn sẽ không cần phải nhìn vào cái skill nếu như các bạn nghe quen, và đó gọi là Perfect Catch. Cái bắt hoàn hảo này nó có tác dụng gì chút nữa chúng ta sẽ nói thêm ha. Cái cơ bản nhất khi mà người chơi dù cần phải để ý đó là Perfect Catch. Còn với Roy thì chúng ta có Token of Gratitude là hai cái thẻ bài này nè các bạn. Các bạn có nhớ là lúc mà chơi song đao với Roy các bạn cũng có hai cái thẻ bài này để các bạn gọi chuột đúng không? Với Roy và dù ném thì chúng ta cũng cần cái điều đó. Hai cái thẻ bài này nó sẽ giúp cho bạn quay Roy được nhiều hơn, và làm sao để mà giữ được hai cái thẻ bài này và cộng với việc quay Roy như thế nào chút nữa chúng ta sẽ nói ha. Đó là những cơ chế cơ bản nhất của dù và Roy. Bây giờ chúng ta nói đến võ học của từng cái món vũ khí. Đầu tiên là đối với dù. Cái chiêu quy của dù nó có cooldown là 20 giây. Nhưng mà cooldown này sẽ được tính từ lần đầu tiên bạn bắn cái dù ra cho đến khi bạn không còn dù để bắn ra nữa. Đồng nghĩa với việc là bạn xài được càng nhiều dù, bạn bắt được càng nhiều dù, bạn trả về được càng nhiều dù thì bạn sẽ càng tối ưu thời gian cooldown này. Ví dụ bạn ném một cái dù ra rồi bạn không làm gì nữa hết, thì từ lúc mà thời gian bạn cho phép ném cái dù tiếp theo đến lúc nó chạy xong á thì nó sẽ là 13 giây. Như vậy á thì bây giờ khi mà nó chạy xong rồi thì bạn sẽ còn lại 7 giây. Sau khi bạn ném dù lần đầu tiên, bạn sẽ được rơi vào trạng thái là Flower Burial trong 12 giây. Trong trạng thái Flower Burial này á thì Fading Crimson của bạn sẽ không thể hồi phục lại được. Fading Crimson là cái gì? Fading Crimson là 4 cái bông hoa màu đỏ mà các bạn có ở trên cái dù của các bạn nè. Cái này nó sẽ cho phép bạn ném và bắt dù được nhiều hơn. Mỗi lần bạn ném và bắt dù, bạn sẽ tiêu hao cái Fading Crimson này. Đây các bạn có thể thấy. Các bạn có thể thấy ha, đó là ở trạng thái cơ bản thì mỗi một lần bạn bắt dù và ném tiếp bạn tiêu hao một Fading Crimson, cho nên tối đa bạn ném được có 4 cái dù thôi. Như vậy á, thì trong trạng thái Flower Burial thì cái Fading Crimson của bạn nó sẽ không thể tự hồi phục lại được nữa. Tại bình thường nó sẽ tự động hồi phục ha, nhưng mà khi mà bạn bắt đầu ném dù đầu tiên ra thì trong 12 giây sau đó cái Fading Crimson này của bạn nó không hồi phục nữa. Và khi đang ở trong trạng thái Flower Burial thì bạn sẽ tiêu hao một cái Fading Crimson khi mà bạn bắt dù như lúc nãy chúng ta đã nói. Và khi mà bạn tiêu hao Fading Crimson để bạn bắt dù á, thì cái dù của bạn sẽ gây sát thương 2 lần ở phía tiến và lùi trên nguyên cái đường đi của nó. Cái trạng thái Flower Burial của bạn sẽ mất đi khi mà cái duration của nó kết thúc, tức là sau 12 giây á, hoặc là khi bạn hết Fading Crimson. Nếu như bạn đang không ở trong trạng thái Arena thì cái Flower Burial nó sẽ cho bạn Tendency, tức là cho bạn cái trạng thái là kiên cường. Kiên cường hay Tendency là trạng thái nó giúp cho bạn đỡ bị stagger, tức là đỡ bị giật khi mà đối thủ đánh bạn á, đỡ bị giật á. Nhưng mà chỉ không trong trạng thái Arena thôi nha bạn. Tức là trong Arena bạn vẫn bị giật như bình thường. Còn cái này khi đánh boss đánh quái bạn sẽ không bị quái và boss đánh cho giật. Rồi đó là tất cả những gì chúng ta biết về cái kill quy của dù ha. Đây, khi mà bạn ném cái dù thì bạn sẽ bước vào Flower Burial, bạn thấy không? Ở đây nè, đó. Thì trong trạng thái này bạn có thể tiêu hao Fading Crimson là cái bông hoa này để bạn bắt cái dù và nó sẽ gây sát thương 2 lần. Như bạn có thể thấy là cái Flower Burial kết thúc á thì cái thời gian mà chúng ta được phép bắn dù tiếp cũng kết thúc. Đó, như các bạn thấy là khi chúng ta không còn ném được dù nữa thì cái Flower Burial nó cũng kết thúc luôn. Như vậy thì để tối ưu được sát thương và tối ưu được thời gian của Flower Burial thì bạn cần phải làm sao để ném dù được trong 12 giây, chứ bạn đừng có ném chút xíu bạn đã hết dù. Bây giờ Leo sẽ thử ném dù hết 12 giây của Flower Burial. Rồi ok, như chúng ta thấy thì trong lần này chúng ta vẫn còn lại 11 giây. Tức có nghĩa là cái Flower Burial của chúng ta nó mới chỉ có xài được 9 giây thôi. Thì như các bạn thấy là lúc nãy Leo nói là làm sao để ném được thêm nhiều dù nữa, để làm sao cho khi mà bạn ném hết dù và hết Fading Crimson thì bạn còn cái cooldown ở đây của bạn là 7 giây là ok. Tức là lúc đó bạn đã tận dụng hết thời gian của Flower Burial, tức là cái buff bạn nhận được khi mà ném cái dù đầu tiên ra. Cần lưu ý một điều là cái việc bạn bắt được dù hoàn hảo nó không tăng thời gian hay là nó không kéo dài thời gian gì cả nha. Và nó cũng không giúp cho bạn hồi phục Fading Crimson, nó chỉ giúp cho bạn là gây thêm sát thương thôi. Rồi tiếp theo với chiêu C của dù.
Chiêu C của dù hay là chiêu đặc biệt của dù, special của dù, chúng ta sẽ chống cái dù xuống đất, chúng ta sẽ đứng lên cái dù và chúng ta xoay. Trong trạng thái xoay dù này chúng ta sẽ nhận được tendency, tức là chúng ta không bị khựng, không bị giật ha. Và cái này nó có tác dụng ngay cả trong arena luôn. Chúng ta sẽ gây sát thương liên tục và hút các đối thủ vào trung tâm. Khi mà chúng ta có Phantom Umbrella, tức là nếu chúng ta có một cái dù ảo ảnh tồn tại thì chúng ta sẽ biến tới cái dù ảo ảnh đó, chúng ta xoay và chúng ta sẽ có 5 giây để bấm chiêu một lần nữa để biến ngược trở về vị trí ban đầu. Như vậy thì đầu tiên chúng ta sẽ nói rằng là cái dù ảo ảnh đó là cái gì. Dù ảo ảnh các bạn có thể có được bằng cách là các bạn tụ R. Đó, như các bạn thấy ha, khi các bạn tụ R thì nó sẽ có một cái dù ảo ảnh hiện ra. Cái dù ảo ảnh này nó sẽ hiện ra khi nó bay mắc tầm hoặc là khi nó đánh trúng một đối thủ. Khi bạn đang có một cái Phantom Umbrella thì bạn có thể sử dụng C để biến tới nó. Kỹ năng này nó sẽ đổi vị trí của bạn với cái dù ảo ảnh. Và trong vòng 5 giây bạn có thể bấm C một lần nữa để quay về vị trí cũ. Kỹ năng tap và kỹ năng đánh thường của dù ném thì không có gì đặc biệt. Kỹ năng R, khi mà bạn tụ lực thì bạn sẽ tạo ra dù ảo ảnh như lúc nãy chúng ta đã nói. Dù ảo ảnh sẽ tồn tại trong 5 giây và chỉ duy nhất có một cái dù ảo ảnh được tồn tại tại một thời điểm mà thôi. Rồi, bây giờ chúng ta đã đến các cái kỹ năng của Roy. Kỹ năng Q của Roy nó khá là nhiều chữ ha các bạn. Thời gian cooldown là 10 giây, bạn sẽ bước vào trạng thái gọi là sao bao. Ở trong trạng thái sao bao này bạn sẽ cường hóa cái Roy của bạn lên. Sau khi mà bạn quét Roy 3 lần thì bạn sẽ tự động bước vào trạng thái quay Roy. Khi bạn đang ở trong trạng thái quay Roy và khi bạn xài cái R của bạn á là Piercing Dart á thì bạn sẽ nhận được Tendency, tức là kiên cường á, kiên cường. Again, kiên cường nó giúp cho bạn không bị stagger, không bị giật á. Nó không có chống stun đâu nha bạn. Nó chỉ kháng giật thôi, nhưng mà vẫn ở trong non arena mode, tức là không phải trong PvP nha. Nếu như mà bạn thả được cái Soul Break lên người đối thủ thì bạn sẽ nhận được trạng thái gọi là Soul Return. Ok, từ từ Leo sẽ giải thích từng cái. Đầu tiên, sao bao là cái gì? Sao bao là trạng thái để mà bạn có thể gây ra trạng thái Soul Loss lên người đối thủ. Soul Loss là cái gì? Soul Loss là một cái trạng thái mà khi mà đủ 7 stack nó sẽ biến thành Soul Break. Có nghĩa là nếu không đủ 7 stack là nó không có giá trị nha các bạn. Thế Soul Break là cái gì? Soul Break là một cái trạng thái mà nó sẽ giúp cho đối thủ bị nhận thêm 5% sát thương khí và thêm 5% sát thương vào máu từ cái người gây ra cái debuff này, tức là từ bạn á. Như vậy thì cái chiêu quy này của Roy về cơ bản là bạn sẽ quy xong một cái, sau đó bạn sẽ bước vào trạng thái quay dây, rồi bạn bấm R để quay Piercing Dart. Bạn cố gắng làm sao để đủ 7 cái Soul Loss để nó biến thành cái Soul Break. Lúc này thì bạn sẽ bước vào trạng thái Soul Return. Ở trong trạng thái Soul Return, bạn sẽ giảm cái năng lượng tiêu hao khi mà bạn xài những cái martial art, tức là bạn xài chiêu quy. Nói theo một cách nào khác là khi bạn bước vào trạng thái Soul Return thì bạn chuyển qua dù ném thì nó sẽ đỡ tiêu hao cái Fading Crimson, tức là tiêu hao cái bông hoa màu đỏ của dù hơn. Rồi chúng ta thử nha. Bây giờ nếu như mà không có Soul Return, Leo ném dù. Rồi chúng ta bắt dù được 3 lần, ném được 4 dù. Bây giờ nếu mà Leo trong trạng thái Soul Return thì như thế nào nha. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ sử dụng quy để chúng ta bước vào trạng thái sao bao. Nhưng mà bạn không cần quy trúng đối thủ nha, bạn chỉ cần quy ở ngoài thôi. Đó, và bạn có thể dùng Animation Cancel để bạn ngắt cái quy này. Như bạn có thể thấy, thay vì Leo quy thì Leo cũng nhận được trạng thái sao bao. Bây giờ Leo không cần đánh trúng đối thủ luôn, và Leo cũng không cần hết animation của quy luôn. Leo chỉ cần bấm quy và E là Leo bước vào trạng thái sao bao. Khi mà Leo đang ở trong trạng thái sao bao này thì cái R tiếp theo của Roy á, nó sẽ gây ra Soul Loss lên người đối thủ. Đây. Đó, và như các bạn thấy, khi đủ 7 tầng Soul Loss thì nó biến thành Soul Break. Nếu như không đủ thì sao? Thì Soul Loss cũng không có tác dụng gì luôn. Rồi, nhưng mà bây giờ chúng ta lại quay về cái cơ chế ban đầu của Roy. Đó là cái martial art của Roy á. Không phải lúc nào bạn quay R của Roy cũng được 7 lần nha, mà bạn phải có 2 cái token of gratitude của Roy bạn mới quay được 7 lần. Leo lấy ví dụ là bây giờ Leo quay nè. Leo quay thì nó sẽ hết đúng không? Đó, Leo quay R của Roy nó sẽ hết 2 token of gratitude. Và bây giờ nếu Leo vẫn quay tiếp thì các bạn thấy nó được có 2 lần thôi. Cho dù 7 lần thì các bạn vẫn sẽ nói là trời ơi tôi có 7 lần, tôi phải trúng hết 7 lần thì làm sao mà được. Như vậy thì bạn sẽ nói là trời ơi tôi có 7 lần mà bắt tôi phải trúng hết 7 lần thì làm sao. Thì từ từ chúng ta sẽ tìm cách làm sao để mà bạn không cần phải trúng hết 7 lần. Ok ha. Nhưng mà trước hết thì bạn có thể hiểu đơn giản, đó là bạn quy
Và bạn có thể cancel animation để bạn vào trạng thái sao bao. Bạn bắt buộc phải vào trạng thái sao bao bạn mới có thể gây ra soul loss lên người đối thủ nha. Và cái sao bao này nó không có thời gian, cho nên bạn có thể từ từ chill cũng được. Bạn không cần phải vừa lấy sao bao lại bạn vào đánh liền. Nhưng mà khi bạn có sao bao thì bạn bắt đầu quay dây nè. Và quay dây rồi thì bạn R. Đó, như bạn thấy bạn quay dây rồi bạn R dây thì bạn sẽ gây ra 7 lần soul loss lên người đối thủ. Và 7 lần soul loss nó sẽ biến thành soul break. Và khi mà đang đối thủ ở trong soul break thì bạn được soul return. Đây là trạng thái soul return của bạn. Nó sẽ làm giảm tiêu hao Fading Crimson khi mà Leo ném dù. Thử lại nha. Rồi, ném dù. Rồi lần này các bạn có thể thấy là ném được rất nhiều dù hơn rất nhiều đúng không? Nhờ trạng thái Soul Return. Rồi, đó là toàn bộ chiêu Q của Roy ha. Chiêu C của Roy, đó là chiêu mà bạn sẽ búng tay một cái. Khi mà bạn búng tay một cái thì nếu đối thủ đang ở trong trạng thái Soul Break hoặc là Soul Loss thì bạn sẽ gây sát thương và làm chậm đối thủ. Bạn sẽ gây ra thêm sát thương nếu như đối thủ ở trong trạng thái Soul Break và bạn sẽ bước vào trạng thái gọi là Break Hold. Tức là bạn sẽ làm chậm đối thủ một chút xíu. Bạn sẽ gây thêm 30% sát thương lên boss và bạn sẽ nhận được trạng thái Tendency tức là kiên cường khi mà bạn cast cái kill này. Và kiên cường này thì trong arena nha. Rồi, như vậy chỉ cần đối thủ ở trong trạng thái Soul Loss là bạn cũng búng tay được. Ok ha, chỉ cần đối thủ có Soul Loss là bạn cũng búng tay được. Nhưng nếu đối thủ ở trong trạng thái Soul Break thì bây giờ bạn búng tay, đối thủ sẽ chịu nhiều sát thương hơn. Và ở trong PvE thì bạn có thể làm cho đối thủ của bạn rơi vào trạng thái Break Hold, tức là bạn sẽ làm chậm đối thủ của bạn đi một chút xíu. Đó, như các bạn thấy Leo vừa làm chậm con Viking này đúng không? Đó, Leo, các bạn thấy ha, Leo làm chậm con Viking này. Thì đó là trạng thái Break Hold đó các bạn. Nữa này. Đối với người chơi á, thì cái hiệu ứng Breath Hold này nó sẽ làm người chơi bị khựng lại, giật lại, gián đoạn hành động. Nó khá là thú vị ở trong PvP đó các bạn. Rồi, ok. Cái tab của Roy thì cũng không có gì đặc biệt. Cái đánh thường của Roy cũng không có gì đặc biệt. Bây giờ chúng ta nói đến cái R. Cái R của Roy khi mà bạn bước vào trạng thái quay dây thì bạn sẽ nhận được Tendency kiên cường. Và cái này vẫn tính trong PvP nha các bạn. Và cũng như quay Roy của song đao, bạn quay 1,5 giây thì bạn sẽ cường hóa cái đòn R tiếp theo. Bạn quay 3 giây thì bạn hồi máu, bạn quay 4,5 giây thì bạn hồi khí. Đây là cái Piercing Dash mà nãy giờ Leo nhắc đến nè. Khi mà bạn đang quay dây, bạn bấm R thì lúc này bạn sẽ thi triển Piercing Dash. Bạn sẽ quay cái dây với số lần tùy thuộc vào lượng token of gratitude mà bạn có. Với 2 token of gratitude thì bạn sẽ có thể quay được 7 lần. Và cái quay dây này bạn cũng sẽ nhận được Tendency, nhưng mà cũng là không trong Arena Mode nha, không trong PvP. Mãi cho đến bây giờ chúng ta mới nói đến tâm pháp đây nè. Đầu tiên chúng ta sẽ nói về tâm pháp trấn phái cơ bản. Nó sẽ giúp cho cái Scarlet Spin là cái chiêu quy của dù á các bạn. Nó sẽ tạo ra một cái Phantom Umbrella tại vị trí mà nó ném ra, và cứ mỗi 3 lần ném sau đó bạn sẽ tạo thêm một cái dù. Mỗi một lần bạn perfect catch, tức là mỗi một lần bạn bắt hoàn hảo á, thì ngay tại vị trí cái dù nó sẽ nổ resonance, tức là nó sẽ gây sát thương nổ. Nó sẽ như thế này. Đây, bây giờ Leo ném dù lần đầu tiên, nó sẽ tạo một cái dù ảo ảnh, các bạn thấy không? Hồi nãy đâu có, bây giờ có đúng không? Và bây giờ mỗi lần ném thứ 3 nó sẽ đều tạo thêm cái dù ảo ảnh, và mỗi một lần perfect catch nó sẽ nổ cái resonance ở tại chỗ đó. Rồi các bạn coi nha. Như các bạn kiểm tra sát thương, các bạn sẽ thấy là resonance của Leo nè, đó, nó nổ 9 lần. Nó là một phần sát thương khá là to bổ sung cho cái dù đó. Và mỗi một lần Leo perfect catch là Leo sẽ gây ra resonance. Cho nên khi mà các bạn test combo của dù ném, các bạn có thể thử xem là mình gây ra được bao nhiêu sát thương resonance, có nghĩa là bạn bắt dù hoàn hảo được bao nhiêu lần. Các cái tầng breakthrough tiếp theo đó của tâm pháp trấn phái ở tầng 1, nó sẽ giúp cho bạn là mỗi một lần bạn bắt hoàn hảo, bạn hồi phục 10 Fading Crimson, tức là cái bông hoa màu đỏ bạn. Tức là bạn càng bắt hoàn hảo thì bạn càng ném được nhiều dù hơn, để mà các bạn có thể tận dụng tối đa thời gian của Flower Burial mà chúng ta đã nói lúc đầu. Đột phá thứ 2 thì các bạn tăng Crit Rate. Ở tầng 3 thì mỗi một lần mà bạn nổ Resonance thì đối thủ của bạn sẽ nhận được một cái debuff trong 5 giây. Và cái debuff này nó giảm 2% Physical Resistance và nó stack 5 lần. Cái này rất là có tác dụng khi mà bạn đi đánh boss chung với mọi người nha các bạn. Bởi vì bạn sẽ giảm Physical Resist của con boss đó xuống.
Ở tầng đột phá thứ tư, mỗi một lần Resonance nó nổ thì nó sẽ tăng 20% sát thương và nó kéo đối thủ ở xung quanh lại, không có tác dụng với boss, và cái việc kéo đối thủ này nó chỉ có tác dụng mỗi 20 giây một lần. Đột phá tầng 5 nó tăng Physical Damage, và đột phá tầng 6 thì mà mỗi một lần bạn bắt cái dù quay trở về của Quy á thì bạn sẽ tạo ra một cái dù ảo ảnh và bạn trigger cái Resonance ngay lập tức luôn. Và với tâm pháp tầng 6 thì cứ mỗi một lần mà cái dù nó quay về là nó sẽ tạo ra dù ảo ảnh ngay lập tức luôn. Cho nên là số lượng Resonance nổ lúc này sẽ tăng rất là nhiều nha. Bây giờ chúng ta nói đến cái tâm pháp tím tiếp theo, Toadlight Sweep, hay là các bạn gọi là tâm pháp con thuyền á. Nó sẽ giúp cho bạn nhận được 50 token of gratitude mỗi lần mà bạn bấm Quy. Như vậy thì đây là một cách để mà bạn hồi phục cái token of gratitude, là cái lệnh bài để các bạn quay R các bạn. Và bây giờ khi mà bạn ở trong trạng thái sao bao thì cái Piercing Dash, tức là cái R của Roy á, mỗi một cái lần quay dây trúng nó sẽ tính là 2 stack chứ không còn là 1 nữa, và cái lần quay đầu tiên nó sẽ kéo đối thủ vào. Như vậy thì lúc nãy chúng ta nói rằng trời ơi có 7 cái Piercing Dash mà phải trúng hết 7 cái thì làm sao, nhưng không, bây giờ các bạn chỉ cần trúng một nửa thôi là được ha. Nó sẽ hoạt động như thế này. Đó, các bạn thấy không? Leo quay R của Roy chúng có mấy cái thôi nhưng mà nó cũng đủ để kích cái Soul Break rồi. Và thêm một cái điều đặc biệt nữa, đó là sau khi bạn xài hết token of gratitude, bạn bấm Quy một cái là bạn sẽ có ngay 50 cái token như bạn thấy á, nó hồi rất nhanh đúng không? Ở các cái tầng đột phá thì ở tầng 1 chúng ta sẽ tăng thời gian tồn tại của Soul Break và Soul Return lên 18 giây. Nó giúp cho bạn ném dù được lâu hơn. Ở đột phá tầng 2 nó tăng Min Bamboo Cut. Ở đột phá tầng 3 thì cái Piercing Dash combo của bạn, tức là cái R của Roy á, lúc này nó sẽ tăng 5% cho cái thức thứ 1 và thứ 3, 10% cho thức thứ 4 và thứ 5 và 15% cho thức thứ 6 và thứ 7. Cho nên là các bạn chỉ cần quay R Roy trúng mấy cái thức cuối cùng cũng là đau lắm rồi. Nó vừa đủ để kích hoạt cái Soul Break và nó vừa đủ để đối thủ ăn nhiều sát thương nhất nữa. Đột phá tầng 4, khi mà trạng thái Soul Rain kết thúc thì đối thủ sẽ nhận thêm 5% sát thương trong toàn bộ sát thương bạn gây ra cho đối thủ trong trạng thái Soul Rain. Nó giống như là kiểu bạn bỏ trái bom hẹn giờ lên đầu đối thủ, sau đó bạn tấn công, và khi trái bom hẹn giờ này nó nổ thì nó sẽ gây ra thêm 5% sát thương cho toàn bộ sát thương mà đối thủ nhận được trong thời gian gắn bom á các bạn. Cái Soul Rain đó là cái gì? Thật ra nãy giờ chúng ta vẫn chưa có thấy cái hiệu ứng nào tên là Soul Rain đúng không? Nhưng mà Leo nghĩ đây là một lỗi dịch thuật á. Cái này nó thật ra là cái Soul Break của các bạn á. Tức là khi mà đối thủ đang ở trong trạng thái Soul Break là bạn sẽ gắn một quả bom hẹn giờ lên đầu đối thủ. Khi mà trạng thái Soul Break kết thúc, đối thủ sẽ nhận tiếp 5% sát thương trong toàn bộ sát thương bạn gây ra cho đối thủ trong Soul Break. Đột phá tầng 5 tăng Bamboo Cut Penetration. Đột phá tầng 6 Burn and Fury là cái chiêu 4 tay của bạn á. Chiêu 4 tay của bạn lúc này nó sẽ tăng 15% sát thương và nó chắc chắn crit. Khi bạn 4 tay, bạn sẽ làm mới thời gian Soul Return và bạn cũng sẽ lập tức làm mới cái Soul Break lên toàn bộ các đối thủ ở xung quanh, và lúc này nó sẽ quay ngược về, nó bổ trợ cho cái bậc 4, tức là lúc này cái 5% này nó sẽ tăng lên 10%. Các bạn có thể tưởng tượng là các bạn thật sự là gắn một quả bom lên đầu đối thủ ấy chứ. Tức là các bạn cứ đừng để cái trạng thái Soul Break này nó kết thúc, bạn cứ tiếp tục 4 tay để làm mới, 4 tay làm mới, 4 tay làm mới, cho đến một lúc mà bạn cảm thấy là bạn đã nhồi đủ sát thương rồi thì bạn để cho trạng thái Soul Break này nó kết thúc, thì đối thủ sẽ đùng ăn một lượng sát thương cực kỳ lớn. Tại vì bạn cứ làm mới Soul Break thì cái thời gian cộng dồn sát thương này nó cứ tính dồn vô đúng không? Như vậy thì bạn cứ làm mới Soul Break rồi bạn cứ nhồi sát thương, bạn cứ làm mới rồi bạn nhồi sát thương, bạn cứ làm mới rồi bạn nhồi sát thương, cho đến một lúc mà bạn chán rồi, bạn thả ra để cái Soul Break này nó tự kết thúc, thì lúc đó đối thủ sẽ nhận thêm 10% sát thương cho toàn bộ sát thương mà bạn gây ra từ đầu đến cuối luôn. Bây giờ chúng ta nói đến một cái tâm pháp tím tiếp, đó là Song of Tang, đại đường ca. Cái tâm pháp này á thì khi mà bạn gây sát thương với martial art skill, đó là cái kill Quy của bạn á, thì bạn sẽ nhận được trạng thái gọi là Tang Melody trong 4 giây, cộng dồn tối đa 5 lần và mỗi giây chỉ tích được một stack. Mỗi một tầng này nó sẽ giúp cho bạn, nếu như bạn ở trên 50% máu thì nó tăng 2% crit damage, dưới 50% thì nó hút máu 2%, cộng dồn 5 lần thì có nghĩa là nó sẽ tăng 10% crit damage hoặc là hút máu 10%. Nhưng mà cái hút máu này nó sẽ bị giới hạn bởi 2,5% máu tối đa của bạn nha. Nó sẽ như thế này. Đó, các bạn có thể thấy là Leo có cái Tang of Melody đúng không? Cái âm thanh đại đường. Thì lúc này nếu như Leo ở trên 50% máu thì Leo sẽ được 10% crit damage. Dưới 50% máu thì Leo sẽ nhận được 10% hút máu. Cái tầng breakthrough của nó, tầng 1 tăng thời gian kéo dài của âm thanh đại đường lên 7 giây. Tầng 2 tăng precision. Tầng 3 mỗi một stack của Tang of Melody nó sẽ tăng 3% sát thương critical của chiêu Quy và 3% hút máu. Nhưng mà cái hiệu quả này nó chỉ có thể xuất hiện mỗi 2 lần một giây. Tức có nghĩa là
trong một giây nếu như bạn xài nhiều cái quy á thì nó chỉ tính 2 lần. Ví dụ các bạn ma giáo, các bạn tà đạo, các bạn xài cái Song of Tank này với cái song đao, thì khi các bạn quy song đao á thì nó sẽ gây một số lần sát thương đúng không? Tức là nhiều hơn 2 lần. Nhưng mà khi các bạn quy song đao lúc mà ở trong trạng thái Tank Melody á thì chỉ có 2 lần sát thương là được cộng thêm 3% thôi. Ở mức đột phá thứ tư, khi mà bạn tấn công nhiều hơn 2 đối thủ với cái chiêu quy á thì lúc này bạn sẽ nhận thêm một stack của Tank Melody, và cái hiệu quả này cũng chỉ có thể trigger là 2 lần mỗi giây mà thôi. Đột phá tầng 5 tăng critical damage. Đột phá tầng 6, cái hiệu quả hồi máu của Tank Melody thì nó không còn bị giới hạn bởi 2,5% máu của bạn nữa. Như vậy thì bây giờ bạn có thể hút máu 10% dựa trên sát thương và hút thoải mái luôn. Sát thương càng cao hút máu càng nhiều, không còn bị giới hạn bởi 2,5% máu nữa. Tâm pháp tím cuối cùng của dù ném đó là Light Anew. Khi mà bạn tấn công nhiều hơn 3 đối thủ cùng một lúc thì bạn sẽ gây ra trạng thái Candlelight, ánh nến lên đối thủ trong 3 giây. Mỗi một stack sẽ giảm tốc độ di chuyển 4% và nhận thêm sát thương 2% stack 5 lần. Như vậy thì bạn có thể làm chậm đối thủ của bạn 20% và khiến cho đối thủ nhận thêm 10% sát thương trong 3 giây. Hiệu ứng ánh nến thì chỉ có thể trigger 2 lần 1 giây. Nó như thế này. Cái con mắt ở trên đầu đối thủ đó chính là cái hiệu ứng Candlelight, ánh nến đó các bạn. Các cái tầng đột phá thì như thế nào? Tầng 1 hiệu ứng ánh nến kéo dài 5 giây. Tầng 2 tăng min physical attack. Tầng 3 nếu như mà bạn gây ra sát thương cho đối thủ với 5 stack ánh nến thì đối thủ sẽ bị immobilize, là bị đông cứng trong 2 giây, và hiệu quả này chỉ có thể trigger lên một đối thủ mỗi 20 giây một lần. Đột phá tầng 4 thì bây giờ không cần phải là 3 đối thủ mà chỉ cần 2 đối thủ bạn cũng có thể trigger ánh nến được rồi. Đột phá tầng 5 tăng physical band. Đột phá tầng 6 bạn sẽ gây thêm 3% sát thương lên đối thủ với max stack ánh nến. Nếu như mà đối thủ đã đứng xa hơn bạn 8 mét thì bạn sẽ gây thêm 6% sát thương. Rồi, đó là toàn bộ tâm pháp của dù ném và roi. Cái combo phổ biến mà Leo hay thấy mọi người sử dụng nhất đó là cái combo tâm pháp trấn phái, tâm pháp con thuyền, tâm pháp đại đường ca và ngựa. Rồi, từ tất cả những gì chúng ta biết về dù ném và roi từ nãy đến giờ, chúng ta có thể nói combo cơ bản của dù ném và roi đó là các bạn sẽ cần dùng roi. Các bạn gây ra soul loss lên người đối thủ và biến nó thành soul break. Mục đích đưa đối thủ vào soul break là để các bạn nhận được soul return, để các bạn chuyển qua dù, các bạn ném và bắt được nhiều dù hơn. Thế thôi, ok ha. Rồi, và cái cách combo đơn giản nhất khi bạn có đủ bộ tâm pháp này đó là bạn quy của roi, sau đó bạn R roi, sau đó bạn búng tay chuyển dù ném. Khi hết ném được dù thì hồi mã thương vào để quay roi. Nếu chúng ta ở quá xa mà hồi mã thương không tới thì sao? Chúng ta sẽ bấm C để chúng ta biến tới cái dù để chúng ta tiếp cận đối thủ và chúng ta quay roi. Bên cạnh đó các bạn có thể kết hợp tiêu âm thiên lãng khi bạn di chuyển ra ngoài. Ở các cái mức tâm pháp cao hơn thì các bạn có thể chỉnh cái combo này theo nhiều cái hướng rất là khác nhau. Ví dụ như là chỉ cần tâm pháp trấn phái level 1 thì mỗi một lần Perfect Catch bạn đã hồi phục Fading Crimson để bạn ném được nhiều dù hơn. Rồi nếu như cái Taillight Sweep của bạn chỉ cần đặt level 1 thôi thì cái Soul Return và Soul Break của bạn nó cũng được kéo dài hơn. Như vậy để combo được cho cái hệ phái này thì các bạn chỉ cần có tâm pháp trấn phái Tier 1, tâm pháp thuyền Tier 1 là các bạn đã có thể combo được rồi. Cuối cùng là về set đồ. Về set đồ của dù ném, set đồ công thì chúng ta có set Star Align. 2 món nó sẽ tăng min physical attack, tăng sát thương ngoại công tối thiểu. 4 món thì khi mà bạn đánh quái thường thì đánh 2 đối thủ trở lên, hoặc khi bạn đánh boss và người thì bạn sẽ nhận được một stack Star Align trong 5 giây. Mỗi một stack thì nó sẽ tăng cái sát thương của chiêu ném quy của dù 3% nếu như đối thủ ở đứng xa 4m, và nếu như đối thủ ở đứng xa 8m thì nó sẽ tăng thêm 1% nữa, tổng cộng là 4%. Star Align thì có thể stack tối đa là 5 lần,
Như vậy thì nó sẽ tăng tối đa 20% nếu như bạn đứng cách đối thủ 8 mét. Bạn sẽ mất 1 stack khi mà bạn nhận sát thương và tối đa bạn chỉ có thể kiếm được 2 stack Star Align mỗi giây mà thôi. Set đồ này nó tăng sát thương khá là ổn định cho dù ném. Bạn chỉ cần ném dù trúng và cố gắng đừng bị sát thương giữ khoảng cách là bạn sẽ luôn luôn có nguồn sát thương ổn định. Cái set thủ của dù ném nó tên là J Embrace. 2 món thì nó sẽ tăng máu tối đa. 4 món khi mà bạn di chuyển nhiều hơn 6 mét trong 1 giây thì bạn sẽ nhận được cái hiệu ứng tên là J Embrace. Bạn sẽ nhận giảm 15% sát thương vào máu và khí trong 5 giây. Cái hiệu ứng này chỉ có thể kích hoạt tối đa là 20 giây một lần. Nếu như bạn nhảy lên cái C của dù rồi bạn quay trở về thì nó cũng đủ để cho bạn cái hiệu ứng này rồi đó. Còn về BBB thì Leo có tìm thử nhiều cái video ở trên mạng, nhưng mà có một cái Leo cảm thấy là khá là thú vị. Cái bạn này thì có điểm là cũng rơi vào khoảng 1.400 ở bên server Trung Quốc thì cũng khá là cũng rồi ha, cho nên là Leo nghĩ là mình có thể học được gì từ bạn này thì chúng ta cùng xem thử nha. Rồi thì mới vô là quay quy, mới vô là lấy quy của Roy và cancel animation, chủ yếu để lấy cái sau bao. Như chúng ta có thể thấy là cái sau bao thì nó tồn tại vĩnh viễn, cho nên là chúng ta không cần phải vừa búp sau bao rồi là chúng ta phải vào chúng ta quay Roy liền. Chúng ta có thể câu giờ bằng một vài cái dù. Khi mà chúng ta tìm thấy điểm vào hợp lý thì chúng ta mới nhảy vào chúng ta quay Roy. Như ở đây thì khi chúng ta thấy là bắn dù đến một lúc thích hợp thì nhảy vô và quay cái special luôn để hút đối thủ vào, và cái hút này nó stagger, nó giật đối thủ kinh dị lắm các bạn ha. Đó, và đây mới là thời điểm thích hợp để xuống quay Roy nè. Đó, như vậy thì không cần vội, mới đầu vào chúng ta có thể open bằng một vài cái dù, sau đó chúng ta canh thời điểm thích hợp để chúng ta quay vào, chúng ta xoáy được một thời điểm thích hợp, chúng ta xoáy thì khi mà chúng ta xoáy là lúc đó là lúc mà chúng ta xuống chúng ta quay Roy. Đó, chúng ta quay Roy xong rồi thì chúng ta ra chúng ta búng tay thôi. Và như các bạn thấy là khi mà dù đang xoáy thì đối thủ cũng có vẻ rất là sợ. Đứng xa chứ cái này mà bị hút vô là mệt lắm đó. Như chúng ta có thể thấy là hoán đổi vị trí giữa bản thân và cái dù ảo ảnh nó rất là thích hợp để cho mình đổi góc. Cái này sẽ rất là dễ làm cho đối thủ mất tập trung và không biết mình đang ở đâu. Các bạn có thể thấy là di chuyển qua lại giữa hai cái dù nó sẽ giúp cho bạn tạo ra khoảng cách, giữ khoảng cách với đối thủ rất là tốt. Đó, bây giờ sau khi mà xoáy dù xong mà cảm thấy không có tác dụng, là không xuống quay Roy được thì biến ngược trở về cái dù cũ. Đó, chúng ta thấy là vừa quay dù dính một cái là xuống quay Roy liền. Còn quay dù mà không có tác dụng, quay dù mà không có kết quả thì biến trở về dù cũ. Chúng ta có thể thấy là vừa rồi cái pha thoát execute vừa rồi kinh dị đúng không? Đối thủ vừa chuẩn bị vào execute thì bị búng tay. Chúng ta xem lại nè. Lúc này là đang hết khí rồi, đang chuẩn bị execute rồi, đối thủ đang cố gắng lao vào để execute. Nhưng mà bây giờ khi đối thủ chuẩn bị lao vào execute thì búng tay. Đây. Đó, giật ngược trở ra. Đối thủ bị giật ngược trở ra. Khi bạn búng tay là đối thủ sẽ bị giật ngược trở ra. Thoát execute. Lúc này hồi khí trở lại nè. Đó, bây giờ hồi khí trở lại rồi, thoát được một pha execute. Hai cao thủ này của chúng ta đều đang ở mức 1.400 điểm Mythic, cho nên là có thể đánh giá là ok nha các bạn. Có thể đánh giá trận PVP này ok nha.
U chà. Cái bốn tay đó hay ha, cái bốn tay đó lợi ha. Đối thủ đang chuẩn bị lao vào, bạn bốn tay một cái. 哎呀，不让吸！来吸下！啊，不让啊！等一下， Quay dù mà không có kết quả lập tức phải biến trở về liền, chứ không là đối thủ sẽ rất là dễ bắt bài của bạn. Trận này dai quá nhỉ. 没解控了。你咋不卸呀？哎，你没解控的，反正我有解控。 Được một pha quay roi liên hoàn và bốn tay chết. Rồi thì đó là cái video mà Leo chia sẻ với mọi người tất tần tật tuần tuột tất cả những thứ cơ bản nhất về dù ném và roi, kể cả cái cách combo đơn giản nhất. Các bạn có thể từ đây để mà các bạn nghiên cứu sâu hơn. Nếu như các bạn cảm thấy yêu thích dù và roi qua những thứ mà Leo chia sẻ, các bạn có thể tìm hiểu sâu hơn ha. Đây chỉ là một cái bài vỡ lòng về dù và roi, tại vì Leo cũng đang thiếu tâm pháp và thiếu đồ nữa. Các bạn có thích dù và roi không? Các bạn cứ để lại cái comment ở trong cái video này, Leo biết. Nếu như mà các bạn yêu thích dù và roi rất nhiều qua những cái kiến thức cơ bản này thì Leo sẽ làm thêm nhiều cái nội dung, Leo sẽ nghiên cứu nhiều hơn về dù ném và roi nữa nghe. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem qua cái video dài này và chúc các bạn có một cái Cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem qua cái video dài này. Chúc các bạn Cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem qua cái video dài này. Nếu các bạn thích cái video thì để lại cho Leo một like và một subscribe, gõ vào cái chuông để bạn biết lúc nào Leo livestream hoặc là có video mới nha. Và nếu các bạn muốn nói chuyện nhiều hơn với Leo và các anh em hãy vào Discord nha. Rồi, chào tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người ở một cái nội dung tiếp theo của Leo Bio về Where Will Smith. Các bạn muốn Leo làm về cái gì tiếp theo, nói cho Leo biết ở bên dưới phần comment nha. Bye bye mọi người.